trở lại. Một trong những con sư tử cái được gắn vòng cổ vừa lại gần chỗ con bò, tuyệt vời. Tôi chỉ cần có thời gian để thiết lập các bẫy máy ảnh ngay cạnh con bò, vì sẽ thu được những hình ảnh tuyệt vời khi nó đang ăn mồi. Lý do tôi nghĩ rằng việc quan sát này rất quan trọng là bởi tôi săn rất nhiều bò ở đây, tại khu vực đi xa xa trong công viên. Okay, Google, turn off the light. All right, turning 4 lights off. Okay, Google, turn on the fan. Sure, turning the ceiling fan on. Okay, Google, turn off the fan. All right, turning the ceiling fan off. Okay, Google, turn on a TV. Sure, activating the TV. Okay, Google, turn on the cooling fan. All right, activating the cooling fan.